một một người đại biểu, một người thầy giáo rất là đặc biệt của chúng ta, đó là thầy Amit. Thầy là con trai của lãnh sự quán Ấn Độ ở Việt Nam, sinh ra ở Ấn Độ nhưng thầy sinh trưởng ở Anh, đồng thời cũng theo gia đình đi qua sinh sống ở nhiều nước khác. Chính vì vậy không những rất giỏi về tiếng Anh mà thầy còn có vốn kinh nghiệm về văn hóa và giao tiếp cực kỳ phong phú và cực kỳ hữu ích cho chúng ta. Và sau đây thầy sẽ lên có đôi lời với chúng ta. And I would like Mr. Amit to come here and to share some experience with all the people here. Hello, good morning everyone. Xin kính chào tất cả mọi người. Could also give, sorry to translate as well because my Vietnamese is very, very poor. Và tôi cũng sẽ dịch cho thầy biết. My name is Amrit and I'm from India. Tôi là Amit và tôi xuất thân ở Ấn Độ. I've been very lucky because in India, English is one of the main languages as well. So I learned it from a very young age. Tôi thật là may mắn bởi vì ở tại Ấn Độ, Anh ngữ cũng là một ngôn ngữ chính và tôi đã bắt đầu học tiếng Anh từ khi tôi còn rất là bé. But there's one thing about learning English in India. Your pronunciation isn't always the best. Và có một cái vấn đề rằng học tiếng Anh ở tại Ấn Độ thì cách phát âm luôn luôn là cái vấn đề đặt lên hàng đầu và cũng là tốt nhất. So I've been very lucky in the fact that my father has a job where he moves around the world a lot. Và tôi cũng may mắn bởi vì bố tôi có được một cái công việc làm với trong tư cách là nhà ngoại giao và đó là cũng là lý do mà tôi được đi du lịch vòng quanh thế giới rất là nhiều. So you could say I've been very privileged to be able to experience different cultures, and my accent is a result of me traveling so much. Và đó cũng là lý do tôi được tiếp cận với nhiều nền văn hóa và cái chất giọng của tôi cũng là một sự tổng hợp của những nền văn hóa. I've always been interested in learning languages, and tôi cũng đã từng giảng dạy ngoại ngữ. And my home languages in India are we've got two languages. We've got Hindi and Oriya. Thì ở tại quê hương của tôi có hai hệ thống ngôn ngữ Hindu và tiếng Anh. But as I moved away from India at a very young age, I started to lose those two languages. Và tại vì tôi đã rời khỏi nước Ấn Độ quê hương của tôi từ khi tôi còn rất bé, cho nên tôi quên hết luôn cái tiếng mẹ của tôi. My language of my home state, I still use that around the home with my parents from time to time. Nhưng khi mà về nhà thì tôi vẫn thực hành cái tiếng mẹ đẻ với bố mẹ của tôi ở nhà, chỉ thỉnh thoảng thôi. However, my mother tongue, which is supposed to be Hindi, I lost because I had no opportunity to speak it with anyone. Tuy nhiên, cái tiếng mẹ tôi sử dụng tiếng Hindu, nhưng mà tôi thì lại quên mất nhiều cái tiếng Hindu do tôi không có cái cơ hội để tôi nói chuyện. Even now, when I go back to India, I feel very strange because I can't speak the language. Mà thậm chí đến bây giờ khi tôi quay trở về Ấn Độ thì tôi cũng cảm thấy rất là lạ bởi lẽ tôi không nói được cái ngôn ngữ đó, ngôn ngữ của tôi. Apparently, whenever I try to make an attempt to speak it, I sound like a villager because I have a very poor grammar and my pronunciation is very poor as well. Tuy nhiên tôi cũng đã hết sức là cố gắng để mà tôi tiếp xúc với lại người dân làng của tôi. Tuy nhiên họ lại cảm thấy rằng cái từ vựng và cái vốn ngữ pháp của chúng tôi thì rất là dở. But it's very embarrassing. But as Mr. Mike said before, if you don't use it, you lose it. Thì cũng giống y hệt như là thầy Mai vừa mới nói hồi nãy, nếu mà bạn không dùng nó thì bạn sẽ mất nó. And I think English is a very important language these days. Tôi cho rằng Anh ngữ là một ngôn ngữ rất là quan trọng trong thời đại ngày hôm nay. It's the international language of business, and it's one of the most widely spoken in the world. Đó là một thứ ngôn ngữ quốc tế được dùng trong lĩnh vực kinh doanh và được sử dụng rộng rãi nhất trên thế giới. If you want to get a good job, it's pretty much a necessity for you to be able to speak English. Nếu như các bạn muốn có được một cái việc làm và một vị thế cao trong xã hội thì tốt hơn là các bạn nên sử dụng tiếng Anh. And when I arrived in Vietnam, I arrived here 4 months ago, and
The main thing I wanted to do was meet new people and help people improve their English. Khi tôi đến Việt Nam và tôi cũng làm cái công tác giảng dạy, tôi cũng muốn giúp đỡ cho học sinh Việt Nam nâng cao được cái kỹ năng tiếng Anh của họ. And the thing I love about Vietnam is that people are very, very friendly and they're very eager to talk to foreigners as well. Tôi rất là thích nước Việt bởi vì người Việt Nam rất là dễ thương và họ cũng rất là mong được tiếp cận và nói chuyện với lại người nước ngoài. And I understand completely how difficult it can be to learn a new language. Và tôi cũng biết quả là khó khăn khi mà học một cái ngôn ngữ để mà giao tiếp. I've experienced this firsthand through my parents as well. Và tôi cũng đã trải qua những cái khó khăn này của bố mẹ tôi nữa. My parents are from very small towns in India. Bố mẹ tôi sống rất ít là thời gian ở tại Ấn Độ. My father didn't learn to speak English until he was about 11 years old when he was forced to go into a boarding school. Bố của tôi đến năm 11 tuổi mới bắt đầu học tiếng Anh, và tức là vào cái năm mà ông đã buộc phải đi học ở nước ngoài. And no one there spoke his state language, so he had no other choice than to learn English. Và bởi vì vào cái thời điểm đó, bạn bè của ông ta ở cái trường ở nước ngoài không ai nói tiếng Hindu, cho nên ông ta buộc phải học tiếng Anh, và đó cũng là lý do ông ta quên tiếng Hindu. So he worked very, very hard, and within 3 or 4 years, he was the best student in his school. Và ông ta học hành rất là chăm chỉ, cho nên chỉ sau 3 hoặc 4 năm, ông ta trở thành người học sinh là giỏi nhất ở trong trường. So his speaking English is a result of having no other choice and working really, really hard. Và cái kết quả nói tiếng Anh giỏi của ông ta là do cái sự làm việc cật lực, và đồng thời tại vì ông ta không còn cái sự lựa chọn nào khác. And my mother as well, she only spoke her state language until she was 25 years old. Và mẹ tôi cũng đã nói cái tiếng Anh cái năm mà bà được 25 tuổi. And then she got married to my father and they moved to Libya, where no one at all spoke any Indian languages. Và khi bố mẹ tôi cưới nhau, họ quay về Ấn Độ thì quả thật họ không hiểu được cái ngôn ngữ mà của họ. So it was very difficult for her, but again, she had no choice, so she had to adapt. Quả thật là cũng rất là khó cho bà, là bởi vì mẹ tôi cũng không có sự lựa chọn nào khác. Now, I'm not suggesting that you should move to England or America or Australia and just be forced to learn a language. Cho nên tôi có lời khuyên là các bạn cứ thực hành cái ngôn ngữ trước khi mà bạn muốn đi nước này nước kia để mà thực hành để mà học cái ngôn ngữ đó. A little country next to Australia. We are not Australians. We are New Zealanders. Xin kính chào quý vị, tên tôi là Tieng Anh, tôi đến từ nước Tân Tây Lan. Tân Tây Lan là một đất nước bên cạnh nước Úc chứ không phải là nước Úc. My parents are from China. Bố mẹ tôi xuất thân từ Trung Quốc. But I was born in New Zealand. Nhưng tôi là được sinh ra ở tại New Zealand, nước Tân Tây Lan. So I grew up speaking two languages. Và tôi lớn lên nói cùng một lúc 2 ngôn ngữ. I learned Cantonese at home. Tôi học cái tiếng Quảng Đông ở nhà. And English outside of home. Và học tiếng Anh ở nơi tôi ở ngoài trường, ở ngoài đời. English is the main language spoken in New Zealand. So Anh ngữ là ngôn ngữ chính được nói ở tại nước Tân Tây Lan. I speak English majority of the time. Và tôi nói tiếng Anh rất là nhiều. And because I spend most of my time away from home, I have lost some of my ability to speak Cantonese. Và do tôi phải đi làm việc và tôi không sống ở trong nhà của tôi thường xuyên, cho nên tôi dần dần quên mất cái tiếng Quảng Đông của tôi. Cái tiếng Quảng Đông. It has become hard to communicate with my parents. Và điều đó rất là khó cho tôi khi mà tôi giao tiếp với lại nói chuyện với lại bố mẹ. Because they can't speak English very well. Bởi vì bố mẹ tôi lại không nói được tiếng Anh giỏi cho lắm. But I'm trying to learn Cantonese again.
cho nên tôi buộc phải cố học ngược trở lại tiếng Quảng Đông.